Người Tây Ban Nha biểu tình phản đối chính phủ sau trận lũ lịch sử. Hàng chục nghìn người Tây Ban Nha xuống đường biểu tình, bày tỏ phẫn nộ về cách chính phủ ứng phó với trận lũ đã khiến hơn 200 người chết. Các cuộc biểu tình diễn ra ở nhiều thành phố của Tây Ban Nha ngày 10 tháng 11, trong đó khoảng 130.000 người đã xuống đường tuần hành ở vùng Valencia, miền đông nước này. Nhiều người biểu tình liên tục hô khẩu hiệu lên án những kẻ sát nhân, đem theo biểu ngữ chỉ trích lãnh đạo vùng Valencia cũng như Thủ tướng Tây Ban Nha Pedro Sánchez. Các cuộc biểu tình bắt đầu từ quảng trường trước tòa thị chính Valencia và kéo tới trụ sở chính quyền. Nhiều khu vực xảy ra đụng độ giữa đám đông biểu tình và lực lượng an ninh. Valencia là nơi chịu ảnh hưởng nặng nề nhất từ trận lũ lụt lịch sử tháng trước, ghi nhận ít nhất 212 người thiệt mạng trong tổng số 220 nạn nhân. Nhiều thành phố, thị trấn trong khu vực vẫn ngập trong bùn đất. Người dân địa phương phẫn nộ vì giới chức không phát cảnh báo lũ từ sớm để họ chủ động sơ tán. Một số người nói rằng chỉ nhận được tin cảnh báo khi xe cộ đã bị nước lũ cuốn trôi. Họ cũng giận dữ cáo buộc chính quyền phản ứng chậm chạp trong khắc phục hậu quả trận lũ. Một số người biểu tình chỉ trích gay gắt lãnh đạo vùng Valencia Carlos Marron, 50 tuổi. Ông Marron cùng vua Felipe VI, Hoàng hậu Letizia và một số quan chức cấp cao khác tuần trước bị người dân ném bùn khi tới thăm vùng lũ. Cách quản lý của Marron thật vô lý và ông ta nên từ chức. Vài giờ trước khi xảy ra lũ lụt, họ nên cảnh báo người dân không đưa con tới trường, không đi làm. Người biểu tình Julian Garcia, 75 tuổi, nói. Nhiều người dân Valencia cho rằng chính quyền trung ương cũng phải chịu trách nhiệm. Trong lúc chờ lực lượng hỗ trợ, người dân đã tự xử lý thiệt hại sau trận lũ và hô khẩu hiệu phổ biến những tuần gần đây, chỉ người dân mới cứu được người dân.